Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Tôi nói xong liền mở cửa ra, mắt con gấu dính chặt vào cánh cửa phòng ngủ của Thúy Hoa. Đục một cái lỗ rất lớn, nghe thấy tiếng mở cửa bên này, nó quay đầu lại ngây ra một lát. Trong lúc con gấu lao ra khỏi phòng Thúy Hoa, tôi hét lớn vào điện thoại, giơ ra đóng cửa ngay, đồng thời nhanh chóng đóng cửa lại. Con gấu đập mạnh vào cửa tạo ra âm thanh rất lớn. Nó rất tức giận, trên cửa truyền đến tiếng đập không ngớt. Gần đây, chấn động vụ gấu tấn công người xảy ra tại địa phương. Một du khách tự xuống xe đã bị gấu đen trong công viên cắn chết. Có thông tin cho rằng con gấu đen bị bản án tử, lại ngầm trốn thoát khỏi vườn thú. Lúc này, gấu đen đang đứng trước cửa nhà tôi, bấm chuông nhà tôi. Lại là một ngày thức đến 3 giờ sáng. Cuối cùng tôi cũng đặt điện thoại xuống và chuẩn bị đi ngủ. Trong lúc mơ hồ, tôi lại nghe được âm thanh phát ra từ cửa thông minh. Bố mẹ đều đã đi ăn cưới họ hàng ngoài thành phố, nó sẽ ở lại một đêm, sao lại về sớm thế? Tôi lắng tai nghe những gì đang diễn ra bên ngoài. Khóa điện tử kêu lên không ngớt. Mở khóa vân tay thất bại, mở khóa vân tay thất bại. Hệ thống đã bị khóa. Sau đó, sự im lặng kéo dài bao trùm cả đêm. Khóa vân tay có vẻ kém nhạy. Tuy nhiên, tôi đã cài khóa điện tử vào điện thoại của mẹ tôi. Quẹt thẻ cũng có thể mở cửa, cho dù có quên, bà ấy cũng nên bấm chuông gọi tôi mở cửa, nhưng chuông cửa không reo vào lúc này. Trong lòng tôi có một nỗi bất an khó tả. Nằm đắp chăn làm sao cũng không thấy thoải mái. Mặc dù hơi tò mò về những gì đang diễn ra bên ngoài, nhưng lại sợ gây ra tiếng động. Tôi đứng dậy, lặng lẽ đi ra cửa. Nơi chúng tôi đang ở là một chung cư kiểu cũ có 3 hộ gia đình. Cơ sở vật chất ngày càng cũ, cư dân ít. Nhà tôi là phòng 201 ở phía đông, ở giữa là 202 đã bỏ hoang từ lâu. Phía tây là 203 với một nhà 3 người sống ở đó. Hai nhà chúng tôi đối diện nhau. Đèn cảm biến ở hành lang dẫn ra cửa hiện không sáng. Nhìn qua mắt mèo, tôi chỉ thấy một màn đêm đen. Tôi quan sát cẩn thận qua mắt mèo. Đột nhiên có tiếng đập cửa lớn. Như có ai đó dùng sức mở cửa, cả cánh cửa rung chuyển. Dọa tôi sợ đến rớt tim. Bình tĩnh lại, tôi lại nhìn vào mắt mèo, vẫn tối như cũ. Sao có thể? Theo lý thuyết mà nói, đèn cảm ứng ngoài cửa phải sáng. Lúc này dưới khe cửa đột nhiên có ánh sáng. Trong giây lát, tôi cảm thấy mồ hôi lạnh toát ra. Vừa rồi có người chặn mắt mèo, hoặc là người ngoài cửa luôn nhìn chằm chằm vào nhà qua mắt mèo. Tuy nhiên, cửa nhà tôi vừa đổi năm nay, chất lượng rất tốt, dù có dùng sức gõ cửa cũng hầu như không có tiếng động. Tiếng đập cửa lớn như vậy, trực giác nói với tôi, sức mạnh này không phải một con người có thể làm được. May mắn là kể từ lúc tôi ra đến giờ không có bật đèn. Nếu không, người ngoài cửa chắc chắn sẽ biết có người trong nhà. Ai thế? Đêm hôm còn ồn ào như vậy? Trẻ nhỏ ngày mai còn phải đi học đó. Giọng bất mãn của Thúy Hoa nhà đối diện đột nhiên truyền đến. Tôi nhanh chóng chạy vào phòng, nhẹ nhàng đóng cửa lại, cầm điện thoại lên gọi cho chị ấy. Trong sự tĩnh lặng của buổi sáng, trong nhà có tiếng chuông điện thoại yếu ớt vang lên. Trong lòng tôi cầu nguyện Thúy Hoa đừng mở cửa. Sau đó, giọng nói của Thúy Hoa phát ra từ điện thoại. Hello, Tiểu Trần, vừa rồi là tiếng cửa nhà em hay là tiếng trên tầng thế? Cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm, vội vàng ngắt lời chị ấy, thì thầm, chị Thúy Hoa, chị và chồng nhất định không được mở cửa nhé. Bên ngoài có thứ gì đó đang gõ cửa nhà em, sức lớn lắm. Em thấy không giống con người. Thúy Hoa nghe xong lời tôi nói liền dừng lại một chút. Không phải người còn có thể là gì chứ? Có thể là anh Trần trên tầng lại bị mất tiền, uống say nên phát điên rồi. Nhà em và nhà anh ấy đều ở phía đông. Có lẽ anh ấy đi nhầm tầng rồi. Nghe Thúy Hoa nói vậy, tôi đột nhiên cũng cảm thấy như vậy. Dù sao tiếng mở cửa cũng quá lớn, lại vừa có thể thử khóa vân tay, vừa có thể đập cửa. Bên ngoài không phải là người thì có thể là gì? Thật sự rất kỳ lạ, nhưng bên trong tôi vẫn có một cảm giác bất an mơ hồ. Chúng ta đừng mở cửa vội, cũng đừng bật đèn. Hai nhà đều nhìn vào mắt mèo xem bên ngoài rốt cuộc là ai. Tranh cãi với một người say rượu cũng chẳng có gì thú vị cả. Đặc biệt là khi bố mẹ tôi không có nhà, mọi thứ có thể trở nên tồi tệ hơn. Thúy Hoa nhẹ nhàng nói, nhà chị đã bật đèn rồi. Không sao đâu, đừng lo lắng, giờ chồng chị đi xem. Hai người cũng nhìn xem rốt cuộc là ai. Tôi bước nhanh đến cửa, nhìn ra ngoài qua mắt mèo. Trong hành lang có một con gấu đen. Có lẽ vừa rồi Thúy Hoa phát ra âm thanh đã kinh động đến nó. Lúc này con gấu đen quay lưng lại với tôi, yên lặng đứng trước nhà Thúy Hoa. Tôi còn chưa kịp kinh sợ khi nhìn thấy một con gấu. Nhà đối diện đã mở cửa rồi. Hứa Trực đến chồng của Thúy Hoa đã trực tiếp đẩy cửa ra. Gấu đen lập tức liền nhào vào nhà Thúy Hoa, bắt đầu cắn xé Hứa Trực. Tôi hét lớn vào điện thoại, chị đừng ra ngoài, mau đóng cửa phòng lại. Ngoài cửa là một con gấu. Thúy Hoa cũng không trả lời. Từ điện thoại vào cửa, cùng lúc truyền đến tiếng hét thảm của Hứa Trực. Nhìn vào mắt mèo một lần nữa, Hứa Trực nằm trên mặt đất, cũng không còn tiếng nữa. Bụng anh ấy bị rách hết, nội tạng đã bị xé ra rồi. Cửa nhà đối diện rộng mở, cả phòng khách đầy máu. Gấu đen ăn được một nửa, đột nhiên đứng dậy, quay lại và nhìn thẳng vào tôi. Sự sợ hãi khiến tôi lập tức chạy về phòng. Thúy Hoa, chị không sao chứ? Tôi run rẩy hỏi, mau đóng cửa lại đi, giữ Ngưu Ngưu ở trong phòng. Hứa Trực đã bị gấu cắn chót rồi. Giọng tôi run lên vì sợ hãi. Thúy Hoa thì thầm trả lời trong điện thoại. Tiểu bối, chị và Ngưu Ngưu không sao, chị đã khóa cửa phòng rồi, bọn chị trốn trong phòng ngủ nối với ban công. Chị ấy nói tiếp, con gấu đen này, lẽ nào là con gấu chạy từ công viên động vật hoang dã bên cạnh, nếu không, chỗ chúng ta sao có thể có gấu đen được. Nghe Thúy Hoa nói vậy, tôi chợt nhớ đến công viên động vật hoang dã gần nhà. Mấy ngày trước vừa xảy ra vụ du khách bị một con gấu đen cắn chết.
Dù sao đi nữa, điều quan trọng nhất bây giờ là gọi cảnh sát ngay lập tức. Tôi cúp điện thoại với Thúy Hoa, nhanh chóng gõ số cảnh sát. Cảnh sát nói với tôi hôm nay đột nhiên có bão tuyết, gây ra nhiều sự cố giao thông. Vì vậy, nhân lực của sở cảnh sát đang rất căng. Họ sẽ mất khoảng 20 phút mới đến được hiện trường. Tôi dần ổn định trở lại. Chỉ 20 phút thôi mà. Thúy Hoa và con của chị ấy đến ngưu ngưu đóng cửa lại. Chắc sẽ không có chuyện gì đâu. Tôi đã nói với Thúy Hoa tin này, nhắc chị ấy tắt âm điện thoại. Nhưng nếu bên ngoài vẫn luôn là một con gấu, vậy thì ai là người chặn mắt mèo? Người thử vân tay lại là ai? Chẳng lẽ là gấu đen vô tình ấn vào sao? Vừa rồi qua mắt mèo, cảm giác mình và gấu đen cùng nhìn nhau. Tôi chắc, qua mắt mèo, người ngoài cửa không thể nhìn thấy bên trong. Chắc là tôi, trong lúc cấp bách nhắc nhở Thúy Hoa. Gấu đen đã nghe thấy tiếng tôi rồi. Con gấu đen này vừa rồi còn đang cắn con mồi, liền quay người lại yên tĩnh nhìn tôi, làm cho tôi nổi cả da gà. Tiếng chuông cửa vang lên từ phòng khách, chắc là cảnh sát đến rồi. Tôi đứng dậy đi ra ngoài định mở cửa. Nhìn chiếc đồng hồ ngoài phòng khách, mới cách lúc tôi gọi điện được 7 đến 8 phút. Cảnh sát sao lại đến nhanh như vậy được? Liệu họ đã khống chế được gấu đen chưa? Hay là gấu đen đã bỏ đi rồi? Cảnh sát không tìm thấy nên mới ấn chuông. Ôm theo những nghi ngờ, tôi tiến đến cửa, lại nhìn vào mắt mèo lần nữa. Vẫn là một màu đen đó. Là cảnh sát sao? Tôi vừa mới báo cảnh sát. Tôi ngập ngừng nói xong, vẫn không có ai trả lời. Chuyện này thật không đúng. Mùa đông, nhiệt độ phòng rất thấp. Tôi luôn trong tình trạng hoảng loạn, tay chân hơi tê cóng rồi. Tôi về lại phòng, mặc thêm áo và bắt đầu ấm áp trở lại. Nhà Thúy Hoa đã sáng đèn rồi, cửa cũng mở rồi. Cứ cho là đèn cảm ứng ở hành lang đã tắt, nhìn ra cũng có thể thấy Thúy Hoa. Sao lại là một màu đen kỳ chứ? Trừ phi lại có thứ gì đó đang chặn mắt mèo từ bên ngoài. Đột nhiên ngoài cửa lại vang lên tiếng đập lớn. Ngoài cửa vẫn là gấu đen. Ý thức được điều này, nỗi sợ hãi lớn bao trùm lấy tôi. Sao con gấu đen này thông minh thế? Nó thử không phá cửa, không mở khóa vân tay, còn lừa tôi bằng cách ấn chung cửa, vẫn không quên chặn tầm nhìn của tôi. Nếu như vừa rồi tôi mở cửa, giờ em là tôi đã nằm chung với Hứa Trực rồi. Lúc này trong nhóm chat các chủ hộ, đã có mấy cư dân trong tòa nhà chúng tôi bị tiếng ồn làm tỉnh giấc, hỏi âm thanh vừa rồi là sao vậy. Tôi phản hồi trong nhóm, gấu đen đã trốn thoát khỏi vườn thú, giờ nó đang ở tầng chúng tôi đã báo cảnh sát rồi. Mọi người đừng ra ngoài nhé. 302 cũng gửi tin nhắn trong nhóm. Tôi vừa nghe thấy tiếng đập cửa rất lớn, còn có tiếng kêu thảm thiết, dọa tôi tỉnh luôn. Bên chỗ các cô không sao chứ? Quản lý Tiểu Trương thấy tin nhắn, liền hỏi, chủ hộ 201, bên chỗ các cô có ai bị thương không? Có mấy chủ hộ không ở trong nhóm. Mọi người biết tài khoản của các chủ hộ không có trong nhóm thì thông báo cho nhau nhé. Tôi gõ phím trả lời. Hứa Trực ở nhà đối diện tôi chắc đã bị gấu đen cắn chết rồi. Tiếng hét vừa rồi là của anh ấy. Cảnh sát nói khoảng 20 phút nữa họ sẽ đến hiện trường, nhưng gấu đen di chuyển rất nhanh, khuyên mọi người tốt nhất đừng ra khỏi cửa. Sau khi đọc tin nhắn của tôi, người dân trong khu chắc sẽ không tùy tiện ra ngoài. Tôi mau chóng gọi điện cho bố. Sau khi cuộc gọi được kết nối, giọng của bố tôi truyền tới. Ngày mai bố mẹ về. Muộn như vậy rồi còn gọi điện làm gì thế? Ngày mai bố mẹ đừng về. 2 ngày trước con gấu chạy thoát khỏi vườn thú đã ăn thịt khách du lịch đó, giờ đang ở tầng nhà chúng ta. Hứa Trực đã bị nó cắn chết rồi. Cảnh sát đến, cũng không biết khi nào mới bắt được nó. Mai bố mẹ cứ ở lại khách sạn thêm 1 ngày, đợi không sao hẵng về. Lời vừa nói xong, tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Bố mẹ đều ở cách xa đây, chỉ cần họ không về thì tôi yên tâm rồi. Tiểu bối, con nói gì thế? Con gấu chạy thoát khỏi vườn thú đó đã ăn thịt người rồi. Sau khi nghe tôi kể, giọng bố tôi bỗng lớn hơn. Rõ ràng cũng bị tin này dọa tỉnh. Gấu ăn thịt người sẽ trở nên khôn ngoan. Cho dù có người gọi con mở cửa, con cũng nhất định không được nghe theo. Một khi gấu trở nên thông minh, sẽ ngày càng trở nên nguy hiểm. Đừng cố bắt sống nó, nếu gặp phải đánh chết ngay. Giọng bố đầy lo lắng, tôi nhớ lại mọi chuyện xảy ra trước đây. Bố đừng dọa con. Vừa rồi trước cửa nhà, con có tiếng mở khóa vân tay và tiếng chuông cửa. Bố nghiêm túc nói, bố sẽ liên lạc với chú con, nhờ cậu ấy đi bắt con gấu cùng cảnh sát. Con không cần lo lắng, cứ ở trong nhà, đợi bắt được con gấu rồi hẵng mở cửa. Vâng, con biết rồi ạ. Sau khi nghe bố nói, cho dù cảnh sát có ở bên ngoài gọi tôi mở cửa, tôi cũng không dám dễ dàng cho họ vào, vẫn nên yên tâm đợi trong nhà thì tốt hơn. Tôi mở nhóm chat các chủ hộ ra, người trong nhóm ngày càng đông, đều đang thảo luận về con gấu đen xuất hiện trong khu chúng tôi. 602, tôi vừa chuyển đến đã gặp phải chuyện này rồi. Ban đầu tuyết dày đặc, tôi cũng không muốn đi làm. 301, ôi trời, ở ngay dưới tầng nhà tôi ngủ như chết không nghe thấy gì. 801, có thể do hôm nay tuyết rơi, con gấu này lại màu đen, quá dễ nhìn thấy trong tuyết, nên mới chạy vào chỗ con người ở, để trốn. 801 là người quay phim tài liệu về động vật, chắc chắn hiểu về động vật. Trước tôi đã thêm anh ấy làm bạn bè, nhìn thấy những hình ảnh về đồng cỏ châu Phi trên bài đăng của anh ấy. Dù sao mỗi nhà mỗi hộ đều được trang bị cửa an ninh, gấu đen dù mạnh đến đâu cũng không thể dễ dàng đột nhập được. Mặc dù chúng tôi ý thức được có thể có ai đó đã bị thương, nhưng lúc này trong nhóm có ít người cảm thấy lo lắng. Lúc này Thúy Hoa gửi đến một tin nhắn, có người đang gõ cửa phòng ngủ của tôi. Tôi trả lời mấy lần, nhưng không có ai để ý, vẫn liên tục gõ cửa. Tiểu bối, cô có thể nhìn từ mắt mèo nhà cô, xem chuyện gì đang xảy ra không? Tôi vội vàng trả lời Thúy Hoa, đừng phát ra âm thanh nữa, cứ nấp yên ở ngoài ban công. Con gấu đen này rất thông minh, vừa rồi còn nhấn chuông cửa nhà em. May là em không mở cửa, gấu đen vẫn còn ở tầng của chúng tôi. Lúc này, nguy hiểm nhất là Thúy Hoa và con chị ấy đến ngưu ngưu. Chính vào lúc này, mang đến tiếng đập cửa rất lớn vang lên từ nhà Thúy Hoa. Nhìn ra ngoài, vừa thấy, gấu đen đang liều mạng đập cửa phòng ngủ. Cánh cửa đã rung chuyển. Tôi vội gọi cho Thúy Hoa, điện thoại được kết nối ngay lập tức.
giờ em sẽ mở cửa ngay. Dụ gấu đen qua đây, đợi sau khi chị ra ngoài, hãy đóng cửa phòng khách ngay. Nói xong tôi liền mở cửa, mắt gấu đen đã dính chặt vào cửa phòng ngủ của Thúy Hoa. Đục một lỗ thủng lớn, nghe tiếng mở cửa bên này, nó quay đầu ngây ra một lát, trực tiếp lao về phía tôi. Trong lúc gấu đen lao ra khỏi nhà Thúy Hoa, tôi hét vào điện thoại, giờ ra ngoài đóng cửa lại, đồng thời nhanh chóng đóng cửa. Cơ thể gấu đen đập mạnh vào cửa, phát ra âm thanh rất lớn, nó rất tức giận. Trên cửa truyền đến tiếng đập không ngớt. Tôi thậm chí còn không đủ sức để hỏi Thúy Hoa, đã đóng cửa thành công chưa? Cảm giác trái tim tôi sắp nhảy ra khỏi cổ họng rồi. Nếu bố mẹ biết tôi làm điều này, chắc chắn tôi sẽ bị cảm giảm nặng nề. Nhưng dù sao Thúy Hoa cũng là hàng xóm nhiều năm của chúng tôi, trước giờ vẫn luôn rất thân thiện. Mặc dù chồng cô ấy hứa trực rất nóng tính, trước còn cãi nhau với bố tôi, nhưng Thúy Hoa đã đích thân đến nhà xin lỗi. Cả nhà tôi có ấn tượng rất tốt về chị ấy, nên tôi cũng không đành lòng ngồi yên không lo. Chân tôi mềm nhũn dựa vào tường, từ từ đi về phòng. Tôi thầm thề sẽ không bao giờ mở cửa nữa. Lúc này giọng của Thúy Hoa truyền đến, chị ấy khóc, xin lỗi và cảm ơn tôi. Tiểu bối, chị đã đóng cửa phòng khách rồi, cảm ơn em. Nếu không, ba người nhà chị đều chết dưới tay nó rồi. Được rồi, chị lấy một cái chăn đắp lên tôi. Em của hứa trước đi. Ngư Ngư nhìn thấy sẽ rất buồn đó. Nghe Thúy Hoa nói xong, tôi cúp điện thoại. Vừa rồi thật quá đáng sợ, giờ nào tôi không suy nghĩ được gì nữa. Rõ ràng tôi mặc áo lông mà vẫn cảm thấy lạnh. Tôi bật điều hòa, nhìn ra ngoài cửa sổ, khu phố tuyết rơi dày đặc, nó khiến tôi cảm nhận được một chút an toàn. Đột nhiên phát hiện trong cơn tuyết lớn có một bà lão quen thuộc đang dắt chó đi dạo. Bà Vương là một công nhân về hưu, chồng bà ấy mất năm ngoái, hơn nữa do trúng gió mà khó khăn khi di chuyển, phải tập thể dục nhiều hơn để phục hồi. Con trai bà ấy mua cho bà ấy một con chó để nó mỗi ngày đi dạo cùng bà ấy. Người sống một mình như bà ấy lại không biết dùng điện thoại thông minh, bà ấy vốn không biết trong khu phố đang xảy ra chuyện gì. Tôi lập tức mở cửa sổ, muốn gọi lớn nhắc bà ấy, nhưng lại nghĩ đến người già có thể nghe không rõ, sợ nhắc bà ấy xong ngược lại còn dụ gấu đen đến. Tôi chuyển sang cầu cứu trong nhóm chat, các chủ hộ, quản lý, bà Vương tòa đối diện hiện đang dắt chó đi dạo bên ngoài. Ai có số của con trai bà ấy không? Mau gọi điện bảo bà ấy về đi. Quản lý Tiểu Trương lập tức phản hồi, để tôi tra lại, sẽ thông báo ngay. Đột nhiên trên tầng có tiếng mở cửa sổ. Nhìn lên, tôi thấy anh Trần nghiện cờ bạc trên tầng. Mặc dù mọi người đều không thân với anh ấy, nhưng đều là người sống cùng một khu phố, cho nên mọi người đều quan tâm cái này. Mấy người hàng xóm đều thò đầu ra nhìn xuống lầu. Đột nhiên anh Trần lớn tiếng gọi bà lão, đừng dắt chó đi dạo nữa, mau về nhà đi, con gấu đen của vườn thú đã vào khu này rồi. Tôi lập tức nhắc nhở anh Trần. Anh nói lớn như vậy, nói không chừng bà ấy không nghe thấy, mà gấu đen lại nghe thấy đó. Anh Trần nghe lời tôi nói, liền cười nói, gấu đen nghe hiểu sao, cho dù nó có nghe được thì đã sao. Những người hàng xóm khác cũng bắt đầu la hét. Bà Vương nghe thấy tiếng động, nhìn về phía chúng tôi, nhưng rõ ràng là không nghe rõ chúng tôi đang hét gì. Ngay lúc này, điện thoại trong tay bà Vương đổ chuông. Bà nghe điện thoại, vẻ mặt bắt đầu trở nên bối rối, nhìn về phía cửa chính tòa nhà nơi chúng tôi đang ở, phát hiện gấu đen đã đến cửa. Lúc này, Tiểu Trương của đội quản lý lao ra, gấu đen đang đợi ở cửa. Họ vốn không thể vào tòa nhà được. Tôi phát hiện có một trạm biến áp bên cạnh, hét lớn gọi Tiểu Trương, thử xem có thể mở cửa trạm biến áp được không. Tiểu Trương kéo cửa trạm biến áp, phát hiện cửa không khóa. Anh ấy nắm tay bà Vương cùng nhau chạy vào trạm biến áp, nhưng con chó vẫn ở ngoài cửa. Chỉ có một nửa sợi dây trên tay bà Vương vào trong cửa. Gấu đen đến trước trạm biến áp, nhưng không có hứng thú với Sibu. Thấy cửa không mở, gấu đen quay lại, nhìn thẳng vào tôi. Người vừa lớn tiếng cảnh báo, trong mắt nó đầy sự hận thù u ám. Lần này xong rồi, con gấu đen này thông minh như vậy, vừa bắt đầu đã lừa nó một lần, giờ lại làm hỏng chuyện tốt của nó lần thứ hai. Nó chắc chắn rất hận tôi. Tôi đóng chặt cửa sổ và kéo rèm lại, không dám nhìn ra ngoài cửa sổ nữa. Nghĩ dù gấu đen có thông minh, tôi tin cảnh sát nhất định sẽ nhanh chóng đến giải quyết vấn đề này. Hơn nữa nó đã giết 2 người rồi, phải bị trừng phạt tương ứng. Trong nhóm chat, quản lý Tiểu Trương báo bình an với mọi người, nói anh ấy và bà Vương bình an vô sự. Các chủ hộ không ngừng khen ngợi hành động dứt khoát của Tiểu Trương trong thời điểm then chốt, đã cứu sống bà lão. Tôi cảm thấy kiệt sức, buồn ngủ. Tôi muốn ngủ một lát, tin rằng khi tỉnh lại, cảnh sát đã giải quyết được con gấu đen đó rồi. Một lần nữa tỉnh lại, nhìn ra bên ngoài, trời vẫn chưa sáng, điện thoại không ngừng rung lên. Anh Trần ở tầng trên đang gọi cho tôi. Tôi mệt mỏi nghe điện thoại. Hello, giọng lo lắng của anh Trần vang lên. Sao không xem tin nhắn nhóm 801 nhìn thấy con gấu đen đang cố gắng trèo lên từ bên ngoài cửa sổ phòng vệ. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, kéo rèm ra, tuyết vẫn rơi dày đặc. Bỗng có một bóng đen xuất hiện, chính là con gấu đen đó. Nó bắt đầu sốt ruột, đập mạnh vào cửa sổ. Cô mau đến nhà tôi để cửa đợi cô. Anh Trần vừa nói xong, tôi lập tức lao ra khỏi cửa, chạy một mạch từ lối thoát hiểm lên tầng 3. 301 đã mở cửa đợi tôi. Anh Trần nhanh chóng đóng cửa lại. Cô thực sự dọa chết tôi rồi. May mà 801 đã ghi lại được cảnh. Nó trèo lên nhà cô, sau khi tôi thấy đã lập tức gọi điện cho cô. Mặc dù anh Trần là một tay cờ bạc, nhưng ở khu này nhiều năm như vậy, vẫn được xem là một người quen. Rất cảm ơn anh. Mở điện thoại ra, đều là những tin nhắn của Thúy Hoa và mọi người trong nhóm nhắc nhở tôi. Sau khi báo bình an, tôi ra ban công nhà anh Trần và nhìn xuống. Con gấu vẫn không ngừng đập phá cửa kính, đã có những vết nứt vỡ rồi. Anh Trần hét lớn ra ngoài cửa sổ, cút ra khỏi khu của bọn tao. Con gấu đáng chết. Con gấu nghe thấy âm thanh trên tầng, ngẩng đầu nhìn thấy chúng tôi nhanh chóng ngăn anh Trần lại, đừng chọc nó.
Nó rất thông minh, tôi vừa nhắc Tiểu Trương nó đã tìm đến tôi rồi. Anh Trần không nghe lời khuyên của tôi, ném con dao làm bếp trúng đầu gấu đen, nhưng lại không khiến nó bị thương. Gấu đen đã có mục tiêu mới, nhìn chằm chằm anh Trần, trong mắt đầy giận dữ. Tôi mau chóng kéo anh Trần vào, đóng cửa sổ lại. Giờ xong rồi, hai người. Gấu đen hận nhất lại đang ở cùng một phòng, nhìn đồng hồ trên tường. Đã là 6 giờ sáng rồi, đã hơn 2 tiếng kể từ khi báo cảnh sát. Sao cảnh sát vẫn chưa đến chứ? Tôi lại bấm gọi cảnh sát lần nữa. Tôi báo cảnh sát từ khu phố Tam Mao. Có gấu đen chạy vào khu chúng tôi lâu như vậy rồi, sao vẫn chưa có người đến? Người nhận điện thoại xin lỗi và nói rằng, rất xin lỗi, vì tuyết rơi quá dày, các con đường đã phong tỏa hết. Đợi khi điều kiện đường xá được cải thiện chút, chúng tôi sẽ lập tức đến phối hợp cùng nhân viên sở thú. Sau khi tắt điện thoại, anh Trần bưng 2 bát mì ra hỏi, thế nào rồi? Chắc tuyết rơi dày quá, cảnh sát có thể sẽ không kịp đến. Cô yên tâm, trong nhà tôi còn mấy thùng mì ăn liền, đủ để chúng ta ăn nửa tháng. 801 vừa nói, muốn thước phim tài liệu về con gấu đen đã đột nhập vào khu phố này, giờ cảnh sát vẫn chưa đến. Đúng ý cậu ta, nếu không phải 801 để ý đến chuyển động của gấu đen, có lẽ phải đợi đến khi gấu đen vào được nhà tôi mới phát hiện. Lúc này, điện thoại tôi đột nhiên nhận được tin nhắn riêng từ 801. Cô có nhìn thấy ánh mắt gấu đen nhìn anh Trần lúc nãy không? Tôi chưa từng gặp động vật nào có ánh mắt như vậy. Cuối cùng cũng có người phát hiện ra điểm này của con gấu. Tôi kể cho 801 nghe tất cả những tin tức tôi nhận được từ bố tôi. Sau khi 801 đọc thông tin tôi cung cấp, anh ấy hăng hái nói, sau khi gấu đen ăn thịt người lại có những thay đổi. Tôi chưa từng nghe nói đến chuyện này. Đợi khi gấu đen rời xa tầm của cô chút, tôi sẽ đến chỗ các cô. Nhớ mở cửa cho tôi nhé. Tôi muốn quay cận cảnh phản ứng của nó. Đây là một phát hiện hoàn toàn mới, chắc chắn sẽ gây chấn động thế giới. Thấy anh ấy hưng phấn, tôi không biết nên trả lời thế nào. Sau khi ăn mì xong, anh Trần ngáp dài một cái, nói muốn vào phòng ngủ một lát. Chính vào lúc này, chuông cửa vang lên. Anh Trần vừa muốn ra mở cửa, tôi lập tức cản anh ấy, nói với anh ấy rằng đây có thể là do gấu đen bắt chước. Từ cửa truyền đến giọng của 801, mau mở cửa. Giờ tạm thời gấu đen đang ở bên kia với trạm biến áp. Nghe thấy giọng của 801, anh Trần mở cửa ra. Anh chàng này vì muốn quay phim tài liệu mà không cần mạng nữa rồi. Sau khi vào cửa, 801 mang theo rất nhiều thiết bị chụp ảnh, đặt máy ảnh và bắt đầu quay trạm biến áp. Anh Trần nhìn 801, không hiểu và mắng, cậu có điên không thế? Giờ này đến nhà tôi làm gì? 801 chăm chú nhìn máy ảnh, không để ý đến anh Trần. Thế là anh Trần vào phòng đi ngủ. Tôi ở lại ban công và nhìn ra ngoài cửa sổ. Con gấu lại giơ chân gõ vào cửa trạm biến áp 2 cái. Tôi muốn bảo Tiểu Trương đừng mở cửa, nhưng 801 đã bịt miệng tôi và cảnh báo, đừng hét nữa, cô đã giúp đỡ người khác 2 lần. Con gấu đen này đã bắt đầu ghi hận cô rồi. Sau đó 801 gắn thẻ quản lý Tiểu Trương trong nhóm. Người gõ cửa là gấu đen, 2 người nhất định đừng mở cửa. Tiểu Trương không trả lời trong nhóm. Cửa trạm biến áp dưới tầng lại chậm rãi mở ra. Ngay tức khắc, trong khu phố vang lên tiếng gầm lớn của gấu đen. Tiếng kêu thảm thiết cùng nỗi sợ hãi của Tiểu Trương và bà Vương truyền đến từ trạm biến áp. Nhóm các chủ hộ một lần nữa lại náo động. Chủ hộ số 1201 hỏi, chuyện gì thế? Tiểu Trương bọn họ không phải đang ở trong trạm biến áp sao? Làm thế nào mà con gấu đen vào được? Chủ hộ 402 ngay lập tức hỏi, 801, cậu có thấy không? Sao con gấu đen vào được thế? 801 đã trả lời các chủ hộ khác. Gấu đen dường như đã học được cách gõ cửa như người. Họ đã mở cửa. Con gấu này cũng quá thông minh rồi, còn biết gõ cửa. Gấu vốn là động vật rất thông minh. Anh chưa từng thấy một con gấu đen biết làm trò tạp kỹ trong rạp xiếc sao? Trong nhóm các chủ hộ thảo luận sôi nổi. Có người quay lại cảnh gấu đen sau khi ăn thịt người, toàn thân đầy máu ra khỏi trạm biến áp, gửi vào nhóm. 801 ngừng quay, ngồi trên ghế sofa trong phòng khách, cầm máy xem lại những hình ảnh đã quay. Quá trình gấu đen gõ cửa và đi vào, chắc đều được 801 quay lại hết rồi. Lúc này, 801 đột nhiên gọi tôi, mau đến đây xem. Tôi đến bên sofa, xem những hình ảnh anh ấy phát lại cho tôi. Khi gấu đen gõ cửa, các đốt ngón tay rất linh hoạt, gõ được một lúc, nhưng không ai mở cửa. Sau đó miệng gấu đen sẽ đột nhiên mở ra, mặc dù không nghe được âm thanh, nhưng biểu cảm của nó giống như đang nói chuyện. Khi con gấu đen mở miệng, cửa trạm biến áp cũng từ từ mở ra. 801 phát lại video một lần nữa, điều chỉnh âm thanh của máy ảnh đến mức tối đa. Âm thanh mà gấu đen tạo ra khi mở miệng là mở cửa. 801 ngẩng đầu lên, trong ánh mắt đầy sự kinh ngạc và nghi hoặc. Đây không phải là nó thông minh đến mức nào, đây là nó sắp biến thành người rồi. Cho nên bà Vương và Tiểu Trương mới mở cửa. Ai sẽ tin người đang nói chuyện bên ngoài là một con gấu chứ? Trước đó, khi gấu đen bấm chuông và đập cửa phòng của Thúy Hoa, chúng tôi đều hỏi là ai, nhưng nó đều không trả lời. Cho nên, rõ ràng lúc đó con gấu này không biết nói. 801 phóng to ngón tay của gấu đen khi gõ cửa. Nó học nhanh quá, hơn nữa còn gõ cửa bằng ngón tay, vốn không phải là chuyện một con gấu có thể làm. Cô nhìn kỹ trong video, phần lòng bàn tay của gấu đen, lông trông thưa thớt hơn nhiều, để lộ lớp da bên dưới, trông càng giống tay của Tinh Tinh hay Khỉ. Tôi suy nghĩ chút, nói đến tình hình hiện tại rất khẩn cấp. Chúng ta phải quay lại hết những biến đổi của gấu đen làm bằng chứng. Bằng không khi nó thực sự biến thành người, đến lúc đó cảnh sát sẽ không tin lời của chúng ta. 801 đã tắt video, đi ra ban công, đặt máy ảnh bên cửa sổ, hào hứng nói, dù cô không nói như vậy, tôi cũng sẽ tiếp tục quay. Nhìn biểu hiện của 801, tôi không khỏi cảm thấy yên tâm, dù sao anh ấy dường như đã hoàn toàn để tâm vào việc quay chụp gấu đen rồi. Tôi thấy tin nhắn trong nhóm các chủ hộ, nói là gấu đen còn có thể gõ cửa. Tiểu Trương và bà Vương thật sự đã chót rồi sao? Anh Trần từ phòng ngủ đi ra, rõ ràng đã bị tin tức đánh thức. 801 vẫn nhìn chằm chằm vào máy ảnh, không bị phân tâm, trả lời, không chỉ thấy, tôi còn quay lại được. Con gấu đen này đã bắt đầu biến dị, học cách nói chuyện. Khi có người gọi anh mở cửa, rất có thể là gấu đen đang lừa anh.
Anh Trần sau khi nghe xong mở to mắt. Làm sao có thể, tôi thấy trong nhóm chỉ nói gõ cửa. Cậu thấy nó nói chuyện rồi sao? Tôi trả lời, tôi thấy rồi, máy quay của 801 đã quay hết lại rồi. Nhưng tôi nghe hơi quen, hình như đã nghe những chuyện tương tự ở đâu đó. Tôi nhớ khi tôi gọi cho bố, ông ấy nói với tôi rằng nếu ai đó bảo tôi mở cửa, nhất định không được mở. Lẽ nào bố từng thấy tình huống tương tự? Trước mắt không thể làm gì, tôi cầm điện thoại lên và gọi cho bố. Tiểu bối, sao rồi con? Cảnh sát có bắt được con gấu không? Bố lo lắng muốn biết tình hình. Tôi đã nói với bố những gì xảy ra trong khu phố. Bố, con gấu đen này cuối cùng sẽ biến thành người sao? Nếu gấu đã trở nên thông minh, tại sao vẫn mạo hiểm tiếp tục ăn thịt người chứ? Bố thở dài trên điện thoại. Khi còn nhỏ, khi bố và chú con còn sống trong thôn, có một năm, gấu trên núi ăn thịt trẻ chăn cừu. Có 9 dân làng đã đặt bẫy bắt gấu, muốn giải quyết con gấu ăn thịt người này. Nhưng cuối cùng chỉ có 2 người sống sót trở về, một trong số đó là ông nội con. Sau khi ông nội con trở về, mê sảng không rõ. Nhưng sau đó ông nội con nói với bọn bố, lúc tìm được con gấu, nó trở nên rất kỳ dị. Gần như toàn bộ lông trên cơ thể đều rụng hết. Ông nội nhìn nó, từng bước trở thành người nó ăn cuối cùng. Thậm chí sau khi nó tìm được ông nội, ngữ điệu khi nói, tư thế đi đứng thậm chí đều giống hệt như trước.